Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 91, đúng vào khoảnh khắc tưởng chừng như ý thức của Lý Mộ Uyển thức tỉnh thì bất chợt ở trên trời cao dị tượng lại đột nhiên xuất hiện. Sau đó, mây đen phủ kín trời âm âm kéo tới, lôi điện không ngừng bạo phát ra xung quanh. Vào lúc đó, bất ngờ nhìn Vương Lâm, Lý Mộ Uyển nói: "Huynh gạt ta." Lời ấy vừa dứt, Vương Lâm không đáp lại, anh ấy chỉ tiến lên chắn trước mặt Lý Mộ Uyển, nhìn trời cao, thanh âm anh ấy lạnh lùng quát: "Lần này, người vẫn không thể mang nàng đi được đâu." Tiếng quát vừa dứt, ánh mắt Vương Lâm chợt lóe quang mang. Sau đó, từng cột sáng màu vàng cũng liền phóng lên trời cao rồi xuyên qua từng lớp mây mờ. Thế nhưng vừa đánh vào, nó đã liền vỡ tan. Từ từ, trong đám mây kia dần lộ ra một cánh tay nắm quyền đánh xuống lao như tên lửa về phía Vương Lâm ở phía dưới. Đối diện với bàn tay như lôi điện phóng xuống kia, Vương Lâm lập tức gọi bản tôn ra. Ngay tức khắc vừa xuất hiện, bản tôn đã gầm lên. Sau đó như tia chớp, bản tôn đã liền tung quyền rồi đánh thẳng vào nắm đấm khổng lồ đang ầm ầm đánh xuống phía dưới kia mà ngăn lại. Khoảnh khắc va chạm, bù một tiếng, nơi đây rung động ầm ầm, từng làn sóng trùng kích khủng bố tản ra xung quanh. Trái ngược với cảnh tượng lúc trước, cánh tay thiên đạo kia không ngờ bị một quyền lực của bản tôn đánh cho tán loạn không còn. Tới đây, Vương Lâm ánh mắt như điện, trầm giọng nói: "Cho dù khi trước hay bây giờ, người vẫn không thể mang được nàng đi." Thế nhưng đám mây kia tựa như vô hồn, lại bất ngờ lên tiếng đáp: "Người dám đối nghịch với trời sao?" Lời kia vừa dứt, từ trên trời cao, càng lúc càng thấy từng ánh sáng đen mang theo tiên điện đỏ rực ầm ầm kéo tới. Sau đó từ trong tầng mây đó, hai cánh tay đỏ rực khổng lồ từ từ hiện ra, rồi dần dần lao xuống bên dưới đánh về phía Vương Lâm. Đối diện với nó, Vương Lâm lập tức triệu hồi bản tôn, ngay lập tức cả hai cũng liền hợp thể, hình ảnh Vương Lâm đỏ rực ngầu lói xuất hiện. Nháy mắt sau, từ dưới mặt đất, hư ảnh cổ thần với chiếc rìu khổng lồ trên tay cũng liền hiện ra. Theo cử động cùng tiếng gầm thét của Vương Lâm, chiếc rìu trên tay hư ảnh kia cứ thế bổ tới hai cánh tay đỏ rực mà thiên đạo đánh xuống. Khoảnh khắc hai bên đánh vào, một cỗ khí tức cuồng mãnh ầm ầm tản ra bốn phía, thân thể bản tôn phát ra điện quang màu đỏ, lập tức bị đánh bật trở lại, pha lên trên một ngọn núi trên mặt đất. Ngọn núi sụp xuống hóa thành tro bụi, phía bên kia, cánh tay thật lớn kia lại bị đẩy lui, nhưng lần này lại không tiêu tan. Ngay lập tức, nó liền lao thẳng về phía Vương Lâm mà đập tới. Thấy vậy, Vương Lâm hai tay bấm quyết, lập tức bức họa sinh tử luân hồi chắn ngang, không cho bàn tay kia làm hại tới Chu Như. Khoảnh khắc va chạm, bùm một tiếng, bàn tay kia đã nắm chặt lấy bức họa muốn bóp nát. Còn một cánh tay, Vương Lâm gầm lên, anh ấy lấy chính bản thân mình chống đỡ. Khoảnh khắc va chạm, một tiếng nổ ầm ầm tỏa ra, khiến toàn bộ mặt đất sụp đổ. Trên bầu trời xuất hiện một số lượng lớn vết rách không gian. Đáng tiếc, đến đây vẫn là chưa kết thúc. Trên trời cao, ngay lập tức lại một luồng áp lực vô hình khủng bố một lần nữa ập xuống. Tích tắc sau, chỉ thấy Vương Lâm khuỵu xuống, trên miệng liên tục gào thét từng tiếng bi thương, dù cho anh ấy muốn thoát ra nhưng không thể. Trên trời cao, cánh tay thật lớn kia sau khi vỗ lên bức họa, nó giống như tia chớp vươn xuống, mục tiêu chính là Chu Như. Khi nhìn thấy điều đó, Vương Lâm trở lên cuồng loạn gào lớn nói: "Không!" Tiếng thét vang trời kia cứ thế kéo dài đến tận trời cao. Khi tiếng thét cuồng loạn ấy vang dội, từ sau lưng Vương Lâm, một hư ảnh cổ thần rất lớn chậm chậm hiện ra một lần nữa. Ngay lập tức, nó liền nắm lấy bức tranh sinh tử luân hồi, run run kéo ra toàn bộ. Đến đây, khí xám từ bức tranh liền tỏa ra, xung nhập vào hư ảnh cổ thần. Đến đây, như được gia tăng sức mạnh, hư ảnh khổng lồ của cổ thần liền đưa cánh tay của mình ra nắm lấy cánh tay đỏ rực của thiên đạo đang lao tới. Sau đó, trên miệng Vương Lâm hét lớn quát: "Thiên đạo, người mau hiện thân cho ta!" Lời vừa dứt, Vương Lâm dùng hư ảnh khổng lồ trực tiếp lôi cánh tay kia ra để lộ hình bóng khổng lồ của sứ giả thiên đạo ném thẳng xuống dưới. Lúc này, trên không trung xuất hiện một cảnh tượng kỳ dị, chỉ thấy hai thân ảnh rất lớn đồng thời xuất hiện, hư ảnh sứ giả thiên đạo lại giống hệt cổ thần. Chẳng những thế, trên trán của hư ảnh đó còn có 7 tinh điệp, thế nhưng 4 cái thì đã bị phong ấn lại, thực lực trở về ngang ngửa với Vương Lâm. Nhìn hư ảnh đó, Vương Lâm mới lẩm bẩm nói: "Đây thật sự là thiên đạo luân hồi sao?" Lời anh ấy vừa dứt thì phía xa, hư ảnh sứ giả luân hồi đã vung quyền ập tới. Khoảnh khắc hai bên quyền đối quyền, một tiếng nổ ầm vang khắp thiên địa, toàn bộ nguyệt tinh đều rung chuyển một hồi. Khi kinh khí qua đi, Vương Lâm tiếp tục công kích, ý cảnh biến thành cổ thần xông về phía trước, đánh ra một quyền va chạm với thiên đạo sứ giả. Va chạm một lần rồi lại một lần, khiến cho toàn bộ nguyệt tinh rung chuyển, huyết sắc trên khóe miệng Vương Lâm càng ngày càng nhiều. Đúng lúc này, đột nhiên luân hồi chi lực giam cầm thân thể hắn có chút lơi lỏng, Vương Lâm gầm nhẹ, thân hình lập tức thoát ra. Sau đó, Vương Lâm hét lớn một tiếng, thân mình bay lên, một quyền đánh lên người thiên đạo sứ giả, khiến hư ảnh kia phải lui lại mấy bước. Đến đây, hư ảnh sứ giả khổng lồ kia mới hét lớn, thanh âm trầm thấp quát: "Ngươi không phải tộc ta!" Đáp lại, Vương Lâm gần giọng hét lớn: "Bất kể là cùng hay không, nếu ngươi muốn thu nguyên anh của Lý Mộ Uyển, ta tuyệt không đồng ý." Dứt lời, Vương Lâm cũng liền đánh ra một quyền, bùng một tiếng, thiên đạo sứ giả lùi lại hàng trăm mét mới đứng vững được. Tuy nhiên, Vương Lâm cũng vì vậy mà bị chấn bay ngược lại. Nhìn Vương Lâm như thế, Lý Mộ Uyển muốn chạy tới nhưng lập tức bị một màn chắn bao phủ. Nhìn người mình yêu kiệt sức, Lý Mộ Uyển gào thét nói: "Sư huynh, dừng lại đi." Nghe vậy, Vương Lâm ánh mắt càng quyết tâm.
Lại một lần nữa, anh ấy phóng người lên lấy thân hình mình trực tiếp đỡ lấy cánh tay khổng lồ của Thiên Đạo đang ầm ầm đập xuống. Thế nhưng ở dưới kia, từ trong cơ thể Chu Như, hư ảnh của Lý Mộ Uyển đột nhiên đi ra. Giờ khắc đó, cơ thể nàng đang hút lấy sinh lực của Chu Như để có thể sống lại. Thế nhưng nàng lại không làm như vậy. Nhìn Vương Lâm đang chiếm với Thiên Đạo, một thanh âm bi thương của nàng vang lên nói: "Vương Lâm, huynh gặp muội." Lời của Lý Mộ Uyển vừa dứt, chỉ thấy thân hình hư ảo của nàng đã bước ra khỏi màn chắn kia để cắt đứt sợi dây vô hình đang hút lấy sinh khí của Chu Như. Nghe vậy, thân thể Vương Lâm run lên, ngoảnh đầu lại đã nhìn thấy một cảnh tượng khiến hắn bi phẫn gào thét nói: "Uyển Nhi, không, không." Tới đây, Lý Mộ Uyển run run đáp: "Hứa với muội, chăm sóc tốt bản thân, Chu Như là một đứa nhỏ, không nên làm khó nó." Lời nàng vừa dứt thì trên trời cao, cánh tay khổng lồ của Thiên Đạo mang theo khí tức khủng bố lại một lần nữa ập xuống đầu Vương Lâm. Không cam lòng, Vương Lâm hét lớn quát: "Không có sự đồng ý của ta, cho dù là ngươi hay Thiên Đạo chân chính cũng đừng hòng mang nàng đi khi ta còn sống." Lời dứt, Vương Lâm điểm lên mi tâm, Thanh Nghịch Châu xuất hiện rồi lập tức thu lấy nguyên anh của Lý Mộ Uyển vào bên trong. Xong xuôi, Thanh Nghịch Châu liền dung nhập vào mi tâm của Vương Lâm mà biến mất, và cũng đúng vào khoảnh khắc ấy, Thiên Đạo cũng dần thu tay. Nhất thời, khi Thiên Đạo lùi lại, trên trời cao dị tượng cũng từ tiêu tan. Khi mọi thứ qua đi, chỉ thấy Vương Lâm cười trong đau đớn nói: "Vương Lâm ta đấu với trời, 2 lần chống lại luân hồi, lại không nghĩ tới cuối cùng thua tại thiên ý. Thiên ý trêu người." Cứ thế, tiếng cười vô vọng vang lên khắp trời đất, mọi thứ quay cuồng xung quanh Vương Lâm khiến anh ấy gục ngã. Đến khi dần tỉnh táo lại, chỉ thấy Vương Lâm tay phải điểm một cái, hồn phách của Chu Như lạc ở phía trên được triệu xuống nhập vào thân thể của nàng. Sau đó, Vương Lâm liền phóng đi rồi biến mất ở phía chân trời, chỉ lưu lại tiếng cười bi thương quanh quẩn ở nơi đây. Vương Lâm đi rồi, Tiểu Bạch từ phía xa thật cẩn thận bay tới bên người Chu Như, trong mắt lộ vẻ bi ai, thè lưỡi liếm liếm khuôn mặt nhỏ nhắn của Chu Như như muốn đánh thức nàng. Đáp lại, Chu Như nói: "Tiểu Bạch, đừng náo loạn, ta muốn ngủ." Nghe vậy Tiểu Bạch sửng sốt, lập tức vui vẻ gầm lên một tiếng, kéo quần áo của Chu Như, thân mình nhảy lên, mang theo nàng rất nhanh rời khỏi nơi này. Cùng lúc này, tại Tiên Di chi địa bất chợt xuất hiện một đạo thân ảnh lạ mặt từ dưới mặt đất phóng lên trời cao. Tuy nhiên, lão ta vừa mới lao ra thì từ dưới mặt đất, 2 thanh phi kiếm đã từ đâu phóng tới. Ngay lập tức, một trận chiến quyết liệt diễn ra. Rất nhanh, dưới sự công kích của 2 thanh phi kiếm, lão già kia phải vận toàn lực chống đỡ, giữa không trung, phù văn như mưa phóng ra. Đáng tiếc, cuối cùng lão vẫn bị 2 thanh phi kiếm kia ghim vào cơ thể. Thế nhưng điều kỳ lạ, ngay sau đó, 2 thanh phi kiếm kia muốn bay ra lại bị lão già giữ lại. Tới đây, lão liền kết ấn rồi lấy cơ thể mình phong ấn 2 thanh phi kiếm. Sau đó, mang theo sự đau đớn, thanh âm lão ta vang lên nói: "Lão phu là tội nhân của Tiên Di tộc, nhưng hôm nay ta sẽ thay thế Tiên Di thụ để 5 thanh phi kiếm này phong ấn giúp tộc nhân được giải thoát khỏi nơi này." Lời của lão vừa dứt thì mặt đất lại bay ra thêm 3 thanh phi kiếm lao tới, ghim vào mi tâm và tay chân lão khiến lão mất đi toàn bộ sinh cơ. Thế nhưng trước khi bị phong ấn, lão vẫn kịp xé rách một mảnh không gian để tộc nhân được giải thoát khỏi phong ấn suốt ngàn năm. Cứ thế bùm một tiếng, khắp Chu Tước Tinh xuất hiện từng trận rung động mãnh liệt, thân thể lão già biến mất không thấy đâu nữa. Khi vết rách không gian kia mở ra, hàng trăm người Tiên Di tộc liền chui lên khỏi mặt đất rồi hướng về phía lão già vừa biến mất cúi đầu. Ở nơi xa, nhìn thấy cảnh tượng đó, Tử Tâm cô ta đột nhiên lẩm bẩm nói: "Kiên Phong, người chắc chắn phải bỏ mạng." Còn Chu Vũ Thái, hắn nhìn thấy dị tượng thì lạnh lùng quát: "Ta muốn liên minh tứ phái tái hiện." Nói xong, hắn liền gầm lên, sau đó hòa vào dòng người, hàng trăm nhân Tiên Di tộc lao ra hướng về phía Chu Tước Quốc chuẩn bị cho một cuộc chiến lớn. Đến đây thì hết tập 92 tinh nghịch, theo dõi tập 93 vào ngày mai trên kênh YouTube Review 5 phút các bạn nhé.